tôi đã chọn đúng người. Khi Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận và cảm giác mang tên hạnh phúc, một câu nói ngắn nhưng khiến cả cộng đồng mạng lặng đi. Trong thế giới giải trí vốn ồn ào và đầy những câu chữ hoa mỹ, đôi khi chỉ một câu nói giản dị lại có sức chạm mạnh hơn tất cả. Và câu nói tôi đã chọn đúng người, chính cô ấy đã mang lại cho tôi hạnh phúc, được cho là của Hứa Khải khi nhắc đến Đàm Tùng Vận đã nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý. Không phải vì nó quá kịch tính, không phải vì nó được nói trong một sân khấu lớn, mà bởi vì nó mang một cảm giác rất thật, một cảm giác không cần phải chứng minh, không cần giải thích quá nhiều. Chỉ cần nghe thôi, cũng đủ để khiến người ta dừng lại vài giây. Có rất nhiều câu tỏ tình trong phim ảnh, có rất nhiều lời yêu đậm chất điện ảnh, nhưng câu nói này lại khác, nó không nói về yêu nhiều đến đâu, không nói về sẽ bên nhau mãi mãi, chỉ đơn giản là tôi đã chọn đúng người. Trong tâm lý học, đây là một dạng khẳng định rất sâu sắc, bởi vì nó không chỉ nói về cảm xúc, mà còn nói về sự lựa chọn và sự tin tưởng. Yêu một ai đó có thể là cảm xúc, nhưng chọn đúng người lại là một quyết định, và hạnh phúc là kết quả của quyết định đó. Nếu đặt câu nói ấy vào bối cảnh của Hứa Khải, nhiều người sẽ nhận ra rằng đây không giống một câu nói bộc phát, mà giống như một điều đã được suy nghĩ từ lâu. Trong hành trình của một người làm nghệ thuật, có rất nhiều áp lực công việc, sự kỳ vọng, ánh nhìn của công chúng, và giữa tất cả những điều đó, nếu có một người khiến bạn cảm thấy hạnh phúc, thì điều đó không còn là chuyện nhỏ nữa. Dù không có quá nhiều lời giải thích đi kèm, nhưng từ câu nói ấy, người ta có thể hình dung ra phần nào cảm nhận của anh về Đàm Tùng Vận. Không phải là một hình ảnh quá rực rỡ, không phải là một người hoàn hảo theo tiêu chuẩn nào đó, mà là một người mang lại cảm giác thoải mái, khiến anh có thể là chính mình và khiến những ngày bình thường trở nên dễ chịu hơn. Trong một thế giới mà mọi thứ đều có thể được diễn, thì việc có một người khiến bạn không cần phải diễn nữa chính là một dạng hạnh phúc rất hiếm. Khi câu nói ấy lan truyền trên mạng xã hội, phản ứng của fan không hoàn toàn giống nhau. Ban đầu là sự bất ngờ, nhiều người không tin, nhiều người đọc lại nhiều lần, nhưng sau đó, cảm xúc chung lại chuyển thành một dạng lặng im. Không phải là im lặng vì không có gì để nói, mà là im lặng vì không biết phải nói gì cho đủ. Có fan viết nghe câu này xong tự nhiên thấy lòng nhẹ đi. Một người khác nói không cần biết thật hay không, chỉ cần câu nói này đã đủ đẹp rồi. Nếu là trước đây, có lẽ fan sẽ lập tức hỏi có thật không, họ đã xác nhận chưa? Nhưng khi trưởng thành hơn, cách nhìn cũng thay đổi. Fan bắt đầu hiểu rằng không phải mọi điều đẹp đều cần phải có bằng chứng, không phải mọi cảm xúc đều cần phải được công khai. Đôi khi, một câu nói như vậy đã đủ để trở thành một khoảnh khắc đáng nhớ. Điều đặc biệt nhất trong câu nói của Hứa Khải không nằm ở chọn đúng người, mà nằm ở từ hạnh phúc, bởi vì hạnh phúc không phải là điều dễ định nghĩa. Đối với mỗi người, nó có thể khác nhau. Có người tìm thấy hạnh phúc trong thành công, có người tìm thấy trong sự bình yên, và có người tìm thấy nó khi đứng cạnh một ai đó. Nếu câu nói ấy là thật, thì có lẽ đối với anh, hạnh phúc không phải là điều quá xa vời, mà là một cảm giác rất gần. Cuối cùng, dù câu nói ấy có được xác nhận hay không, dù nó là một lời chia sẻ thật hay chỉ là một câu chuyện được lan truyền, thì điều quan trọng nhất vẫn là cảm xúc mà nó mang lại. Một cảm xúc rất nhẹ, rất ấm và rất dễ khiến người ta suy nghĩ. Có thể nhìn năm sau, người ta sẽ không còn nhớ rõ hoàn cảnh của câu nói này, nhưng họ sẽ vẫn nhớ rằng đã từng có một câu nói như vậy. Tôi đã chọn đúng người, cô ấy mang lại cho tôi hạnh phúc. Và đôi khi, chỉ cần một câu nói đủ chân thành như thế, cũng đủ để trở thành một ký ức đẹp trong lòng rất nhiều người. Sau khi câu nói của Hứa Khải lan truyền, điều thú vị là nó không dừng lại ở việc được nghe. Nó bắt đầu được lặp lại, fan trích dẫn lại, viết lại trong những bài đăng cảm xúc. Thậm chí có người dùng câu nói ấy như một cách để nói về chính câu chuyện của mình. Tôi đã chọn đúng người, dần dần không còn chỉ là câu nói của một người. Nó trở thành một câu nói mà nhiều người muốn tin vào. Có một điều rất đặc biệt xảy ra khi một câu nói chạm đến cảm xúc. Đó là người nghe bắt đầu đặt mình vào trong câu chuyện. Khi nghe Hứa Khải nói về Đàm Tùng Vận như vậy, nhiều fan không chỉ nghĩ về hai người. Họ nghĩ về người mà họ từng thích, người mà họ từng bỏ lỡ, hoặc người mà họ đang ở bên. Họ tự hỏi liệu mình có từng chọn đúng người chưa? Liệu có ai đó khiến mình cảm thấy hạnh phúc như vậy không? Và từ một câu chuyện của người khác, nó trở thành một câu chuyện rất cá nhân. Sau giai đoạn đầu sôi nổi, một điều rất dễ nhận ra là fan bắt đầu ít nói hơn về câu chuyện này, không phải vì họ không còn quan tâm, mà vì cảm xúc đã chuyển sang một trạng thái khác, một trạng thái trầm hơn, sâu hơn, không còn những bình luận ồn ào, không còn những tranh luận có thật hay không, chỉ còn lại những dòng trạng thái ngắn. Nghe câu này xong thấy nhẹ lòng thật, không biết sao nhưng thấy ấm. Đôi khi một cảm xúc đủ sâu, người ta sẽ không còn muốn diễn đạt nó bằng quá nhiều lời. Nếu đặt mình vào vị trí của Đàm Tùng Vận, cảm xúc khi nghe một câu nói như vậy có lẽ sẽ rất đặc biệt. Không phải là sự ngạc nhiên quá lớn, cũng không phải là sự xúc động bùng nổ, mà là một cảm giác rất lặng, giống như khi bạn nghe một điều mà bạn đã cảm nhận từ trước nhưng chưa từng được nói ra thành lời. Có thể cô sẽ không phản ứng công khai, không nói gì trên mạng xã hội, nhưng trong một khoảnh khắc rất riêng,
cô có thể sẽ nghĩ, hóa ra anh ấy cũng cảm nhận như vậy. Trong rất nhiều câu chuyện tình cảm, người ta thường cố gắng chứng minh rằng họ yêu nhau, rằng họ hạnh phúc, rằng mối quan hệ của họ là thật, nhưng câu nói của Hứa Khải lại đi theo một hướng khác. Nó không cố chứng minh điều gì, nó chỉ đơn giản là một sự thừa nhận, tôi đã chọn đúng người, cô ấy mang lại cho tôi hạnh phúc, chỉ vậy thôi, và chính sự đơn giản ấy lại khiến nó trở nên mạnh mẽ hơn rất nhiều. Có thể vài tháng sau, câu chuyện này sẽ không còn là chủ đề nóng, sẽ có những tin tức mới, những câu chuyện mới, những cặp đôi mới, nhưng câu nói ấy sẽ không biến mất, nó sẽ ở lại theo một cách rất khác, không còn là tin đồn, không còn là chủ đề bàn tán, mà trở thành một ký ức cảm xúc, một câu nói mà khi vô tình nhớ lại, người ta vẫn thấy lòng mình dịu xuống một chút. Nhiều năm sau, có thể không còn ai nhớ rõ hoàn cảnh câu nói ấy được nói ra, không còn nhớ chính xác thời điểm, không còn nhớ nó xuất phát từ đâu, nhưng câu nói ấy vẫn sẽ tồn tại trong những bài viết cũ, trong những đoạn ghi chú, trong ký ức của những người đã từng nghe, và lúc đó, nó không còn thuộc về riêng Hứa Khải hay Đàm Tùng Vận nữa. Nó trở thành một câu nói của rất nhiều người, một câu nói mà ai cũng có thể hiểu, ai cũng có thể cảm nhận. Cuối cùng, điều đẹp nhất của câu chuyện này không phải là nó có thật hay không, nó có được xác nhận hay không, mà là cảm xúc mà nó để lại, một cảm xúc rất nhẹ, rất yên, nhưng đủ sâu để khiến người ta suy nghĩ lâu hơn một chút. Và có lẽ, trong một khoảnh khắc nào đó của cuộc đời, mỗi người đều mong mình có thể nói được một câu như vậy, tôi đã chọn đúng người, người đó mang lại cho tôi hạnh phúc, không cần ồn ào, không cần chứng minh, chỉ cần đủ chân thành, là đã đủ để trở thành một điều rất đẹp. Có một điều rất đặc biệt với những câu nói chạm đến trái tim, đó là sau một thời gian, nó không còn là một thông tin nữa, mà trở thành một nơi để người ta quay về. Câu nói của Hứa Khải về Đàm Tùng Vận cũng như vậy, không còn là một chủ đề nóng, không còn là một điều cần tranh luận, nhưng mỗi khi vô tình đọc lại, người ta vẫn cảm thấy một chút ấm áp, một chút bình yên và một chút mong muốn. Khi fan không còn tin tuyệt đối, nhưng vẫn muốn giữ lại cảm giác đó. Trưởng thành không có nghĩa là ngừng tin, mà là biết rằng có những điều có thể không hoàn toàn là sự thật, nhưng cảm xúc mà nó mang lại thì vẫn rất thật. Fan có thể không còn chắc chắn rằng câu nói ấy được nói trong hoàn cảnh nào, không còn cố gắng tìm bằng chứng, không còn tranh luận đúng sai, nhưng họ vẫn muốn giữ lại cảm giác khi lần đầu đọc nó. Một cảm giác rất nhẹ, nhưng lại rất sâu, khi mỗi người tự viết tiếp câu chuyện của riêng mình. Sau tất cả, câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thể vẫn không có một câu trả lời rõ ràng. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa, bởi vì mỗi người đã bắt đầu tự viết tiếp câu chuyện theo cách của riêng mình. Có người tin rằng đó là tình yêu, có người nghĩ đó là sự trân trọng, có người chỉ đơn giản thấy đó là một khoảnh khắc đẹp, và tất cả những cách hiểu đó đều đúng theo cách riêng của họ. Một cảm giác rất đủ, điều mà trước đây fan không nhận ra. Ngày trước, fan thường muốn nhiều hơn, nhiều khoảnh khắc hơn, nhiều bằng chứng hơn, một cái kết rõ ràng hơn, nhưng sau tất cả, khi nhìn lại, họ nhận ra một điều, chỉ một câu nói thôi, cũng đã là đủ, đủ để nhớ, đủ để cảm nhận, đủ để khiến một khoảng thời gian trở nên đặc biệt. Khi hạnh phúc không còn là điều xa vời, có thể điều đẹp nhất trong câu nói ấy không phải là chuyện tình cảm của hai người, mà là cách nó khiến người nghe tin vào hạnh phúc, không phải kiểu hạnh phúc lớn lao, không phải điều gì quá xa xôi, mà là một dạng rất giản dị ở bên một người khiến mình cảm thấy nhẹ lòng. Khi nghe Hứa Khải nói như vậy, nhiều người nhận ra rằng hạnh phúc có thể đơn giản hơn mình nghĩ, một đoạn kết rất xa khi câu nói trở thành một phần của ký ức thanh xuân. Nhiều năm sau, có thể người ta sẽ không còn theo dõi sát sao từng tin tức nữa, không còn chờ đợi từng khoảnh khắc mới, không còn đẩy thuyền như trước, nhưng trong một lúc nào đó, có thể là một buổi tối yên tĩnh, hoặc một lần vô tình đọc lại bài viết cũ, câu nói ấy sẽ quay trở lại, tôi đã chọn đúng người, cô ấy mang lại cho tôi hạnh phúc, và lúc đó, nó không còn là câu chuyện của riêng Hứa Khải hay Đàm Tùng Vận nữa, nó trở thành một phần rất nhỏ trong ký ức của chính bạn. Cuối cùng, sau tất cả những phân tích, những suy đoán, những cảm xúc, điều còn lại không phải là sự thật tuyệt đối, mà là một cảm giác mà khi nhớ lại, bạn sẽ không thấy ồn ào, không thấy tiếc nuối, chỉ thấy lòng mình dịu lại, và có lẽ đó chính là ý nghĩa đẹp nhất của câu chuyện này. Không cần biết nó bắt đầu từ đâu, không cần biết nó sẽ kết thúc như thế nào, chỉ cần biết rằng trong một khoảnh khắc nào đó, nó đã từng khiến rất nhiều người tin vào một điều rất đơn giản, rằng trên thế giới này vẫn có một người khiến bạn cảm thấy mình đã chọn đúng.